Như các bạn thấy được bây giờ là mình đang muốn khoan một cái chi tiết này nhưng mà nó quá cao. Mình muốn khoan cái lỗ ở đây. Nhưng mà máy khoan đã lên cái cỡ rồi, còn thiếu đến 30 cm nữa với khoan được cái lỗ ở trên mặt này. Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cách để chế một cái khoan từ mini từ cái khoan cầm tay của mình. Thì cái khoan này thì nó sẽ mình giải quyết những vấn đề mà những cái chi tiết khó mà những cái cây khoan thông thường thì mình không khoan được. Thì đối với cái khoan cầm tay này thì mình sẽ chỉ khoan được những cái lỗ khoảng độ phi 10 đổ lại thôi. Thì đây là cái giải pháp để cho anh em nào mà muốn có một chiếc khoan để giải quyết những công việc khó thì với những cái đồ mình tận dụng có sẵn thì không phải mua một cái khoan từ rất là đắt. Thì ở đây chúng ta có một cái để làm một cái khoan từ thì trước tiên chúng ta phải có một cái khoan cầm tay như thế này đã. Cái khoan này thì mình mua có hơn 200.000 thôi. Và ở đây mình dùng một cái thanh ray trượt này, ray bi này. Thực ra thì cái này là mình sẵn có ở nhà thì mình xài thôi, nhưng không cần thiết phải dùng cái thanh ray nó to này. Mình chỉ dùng cái thanh ray khoảng độ ray 20 là ok rồi. Với lại một cái hộp 3x6. Ở đây mình có hai cái cuộn hút gọi là 5 châm điện. Cái này thì mình mua đồ bãi. Nó là cái cuộn hút của cái phanh từ của động cơ. Cái này mình mua với giá 80.000 một cái. Hai cái này là 160.000. Đấy. Với lại chúng ta có cuộn phanh thì cái phanh này nó chạy điện 24V thì chúng ta cần phải có một cái nguồn 24V. Đây là mình có cái nguồn 24V 10A.
vâng.